bị cảm lạnh này, lúc nãy vừa mới ăn cháo uống thuốc xong đúng cảm lạnh thật luôn. Đó là lúc tối là em với anh trai em ấy, anh trai em tên là Đặng Thành Đạt đấy, em tên là Đặng Hải Phong, hai anh em có ngồi live với nhau. Hiện tại thì anh Đặng Thành Đạt anh đang đi tắm nên là em mới nói, em nói nhanh nhanh gọi tóm tắt câu chuyện thôi. Đó, chung là chuẩn bị là offline thì anh Đạt bảo là Phong ơi có đi giải cứu thế giới tí không? Xong rồi anh Đạt bảo là Anh Phong ăn không bầu? có anh Đạt bảo như thế thì mình bảo có được. Vào anh Đạt bảo ok để anh tắt like, anh vào anh giải quyết công chuyện cái rồi anh ra anh giải cứu đấy. Thế là mình ngồi mình nằm mình đợi khoảng đâu ấy 10 phút thì mình nghe thấy tiếng đấy, thế là thôi. Rồi là đợi anh rồi là đợi anh giữ chưa, rồi là đợi anh một tí chưa, anh đi giải quyết công việc đó đấy, anh đợi anh một tí anh vào giải quyết công việc đấy. Thế là em nghe thấy anh gỗ lên rồi anh kéo gỗ chắc phải vào đựng con tum rồi hả.